6 giai đoạn tâm lý đàn ông khi yêu một người phụ nữ. Có những mối quan hệ khiến phụ nữ cảm thấy như đang đứng giữa một dòng sông không đáy. Lúc thì được yêu thương đắm say, lúc thì bị bỏ mặc trong im lặng lạnh lùng. Và họ tự hỏi, anh ấy đang nghĩ gì? Mình đã làm sai điều gì sao? Thực ra không phải bạn sai, cũng không hẳn anh ấy thay lòng, mà là bạn đang chưa hiểu được những giai đoạn tâm lý rất riêng mà đàn ông thường trải qua trong hành trình yêu. Khác với phụ nữ, yêu một cách trọn vẹn và dồn dập từ đầu. Đàn ông yêu từng bước, từng lớp như con sóng ngầm dâng lên trong im lặng. Người phụ nữ bản lĩnh không phải là người khiến đàn ông không dám rời bỏ, mà là người hiểu rõ quy luật vận hành cảm xúc của người đối diện để không lạc lối trong chính tình yêu của mình. Cô ấy không kiểm soát, không cưỡng cầu, cũng không đánh mất giá trị chỉ vì một ánh nhìn hay một lời đường mật. Trong hành trình này, tôi muốn mời bạn bước chậm lại, không để giữ ai đó mà để giữ lấy chính mình. Để bạn không còn đoán già đoán non tâm lý của đàn ông, mà thực sự hiểu rõ từng bước trái tim họ vận hành. Từ đó, bạn sẽ biết khi nào nên mở lòng, khi nào nên giữ lại sự im lặng đầy bản lĩnh, và khi nào là lúc để chọn hạnh phúc chứ không chỉ chọn tình yêu. Và có thể khi bạn hiểu rồi, bạn sẽ nhận ra yêu đúng cách không phải là giữ ai đó bên mình, mà là không tự rời bỏ chính mình trong hành trình yêu. Như thường lệ, trước khi bắt đầu, tôi mong bạn hãy nhấn thích video này để tiếp thêm động lực cho tôi lan tỏa những giá trị ý nghĩa về cuộc sống. Nếu bạn muốn nhận thêm những nội dung bổ ích, đừng quên đăng ký và bật thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Nếu bạn thấy chủ đề này thú vị, hãy để lại số 1 trong phần bình luận. Nếu bạn muốn tôi cải thiện nội dung hơn, hãy bình luận để tôi biết nhé. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. 1. Giai đoạn nhìn thấy. Khi ánh mắt đàn ông chạm vào vẻ đẹp không lời. Anh ấy nhìn bạn chăm chú, ánh mắt như muốn nói điều gì đó. Nhưng đừng vội tin rằng đó là tình yêu, bởi trong trái tim đàn ông, sự rung động đầu tiên thường đến từ đôi mắt, chứ chưa phải từ lòng trung thành. Phần lớn đàn ông đều bắt đầu cảm xúc của mình từ những yếu tố mang tính thị giác, vóc dáng, nụ cười, cách ăn mặc, giọng nói, hay đơn giản là thần thái của một người phụ nữ bước ngang qua đời họ như cơn gió nhẹ. Đó là phản ứng tự nhiên, không sai cũng không xấu. Nhưng phụ nữ cần tỉnh táo để hiểu, đó chỉ là bước khởi đầu, chưa phải là một cam kết tình cảm. Nhiều người nhầm lẫn sự chú ý ban đầu là tình yêu thật sự, từ đó dễ rung động, dễ hy vọng, rồi cũng dễ tổn thương. Khi bạn quá nhanh tin rằng anh ấy để ý mình, tức là anh ấy yêu mình, thì chính bạn đang rút ngắn hành trình tình yêu vào một ảo vọng mong manh. Một người phụ nữ có chiều sâu sẽ hiểu rằng ngoại hình có thể thu hút ánh nhìn, nhưng phẩm chất đạo đức và khí chất nội tâm mới giữ được lòng người. Bạn không cần phải chạy theo tiêu chuẩn sắc đẹp của ai đó, mà hãy sống trọn vẹn trong vẻ đẹp của chính mình. Sự dịu dàng, lối sống giản dị, cách cư xử tinh tế, đó mới là thứ khiến đàn ông nhớ mãi. Trong giai đoạn này, đàn ông chưa yêu bạn, họ chỉ tò mò, chỉ muốn khám phá. Nếu bạn quá dễ đoán, quá dễ gần, hoặc quá vội đáp lại, họ sẽ nhanh chóng mất đi cảm hứng chinh phục. Ngược lại, nếu bạn sống đúng giá trị, tự tin nhưng không kiêu ngạo, duyên dáng mà vẫn đoan chính, bạn đã tạo nên một vẻ đẹp khó nắm bắt mà đàn ông càng nhìn lâu lại càng muốn hiểu sâu. Tình yêu không nên bắt đầu từ việc cố giữ một ánh nhìn, mà là giữ mình sao cho khi ai đó nhìn vào, họ cảm thấy đáng trân trọng. 2. Giai đoạn tiếp cận. Khi người đàn ông bắt đầu muốn biết bạn là ai. Anh ấy bắt chuyện, nhắn tin hỏi han. Nhưng bạn nên nhớ, tiếp cận không đồng nghĩa với cam kết. Nó chỉ là tín hiệu cho thấy trái tim anh ấy đang dò đường, còn bạn là người giữ chìa khóa để dẫn lối hay dừng lại. Sau khi bị thu hút bởi ngoại hình hay khí chất ban đầu, người đàn ông sẽ bước sang một giai đoạn mới, tò mò và muốn khám phá nội tâm của người phụ nữ. Đây là lúc anh ấy chủ động trò chuyện, quan tâm, thể hiện sự lịch thiệp. Có thể là một tin nhắn vào buổi sáng, một lời hỏi thăm sau giờ làm, hoặc một lời mời đi cà phê. Nhưng đằng sau sự chủ động đó, điều mà anh ấy thật sự muốn biết là bạn có đáng để đầu tư thời gian, tâm sức và cảm xúc hay không? Người phụ nữ khôn ngoan không bao giờ vội mở cửa trái tim chỉ vì ai đó gõ vài tiếng. Cô ấy hiểu rằng chính cách mình phản hồi trong giai đoạn này sẽ quyết định giá trị mà người đàn ông cảm nhận. Nếu bạn dễ dãi, trả lời quá nhanh, luôn sẵn sàng cho mọi cuộc hẹn,
Bạn đang khiến bản thân trở nên dễ đoán và thiếu chiều sâu. Đây là lúc bạn cần giữ một khoảng cách vừa đủ. Hãy thân thiện, nhưng không dễ dãi. Hãy sẵn sàng trò chuyện, nhưng không kể lể quá nhiều. Hãy để anh ấy thấy bạn là người phụ nữ thú vị, có cuộc sống riêng, có nguyên tắc đạo đức, có lòng từ bi, nhưng không đánh mất chính mình vì cảm xúc nhất thời. Giai đoạn này cũng là cơ hội để bạn quan sát anh ấy. Cách anh nói về gia đình, thái độ với người phục vụ quán ăn, cách anh đối diện với khó khăn nhỏ, tất cả đều là gương phản chiếu nội tâm. Nếu anh ấy chân thành, bạn sẽ thấy được điều đó qua từng lời nói, từng cử chỉ. Nhưng nếu anh ấy chỉ đang thử cảm giác, thì sự kiên định và lặng lẽ của bạn sẽ khiến anh ấy tự rút lui, mà bạn không cần nói một lời cay đắng nào cả. Trong tình yêu, biết lùi một bước đúng lúc chính là biết tiến một bước vững chắc cho tương lai. Và chỉ khi bạn đủ bản lĩnh trong giai đoạn tiếp cận, người đàn ông mới thật sự nhận ra bạn không chỉ là một người phụ nữ để yêu, mà là một người phụ nữ đáng để gìn giữ. 3. Giai đoạn mật ngọt. Khi cảm xúc dâng trào nhưng lý trí cần giữ vững. Người đàn ông bắt đầu gọi bạn là thói quen, là niềm vui mỗi ngày. Nhưng giữa những lời ngọt ngào ấy, người phụ nữ tỉnh táo vẫn luôn nhớ, yêu là để nuôi dưỡng, không phải để đánh mất chính mình. Sau khi cảm nhận được sự tương tác tích cực từ phía bạn, người đàn ông sẽ bước vào giai đoạn thứ 3, giai đoạn cảm xúc thăng hoa. Đây là thời điểm mà cả hai thường xuyên trò chuyện, đi dạo, chia sẻ những điều riêng tư, và dường như khoảng cách ban đầu đã tan biến. Anh ấy bắt đầu xuất hiện nhiều hơn trong cuộc sống của bạn. Những cuộc gọi bất ngờ, những món quà nhỏ, những câu nói yêu thương, tất cả đều khiến bạn rung động và mong mỏi một tương lai lâu dài. Tuy nhiên, chính lúc này, phụ nữ dễ đánh mất nguyên tắc nhất. Nhiều người nghĩ, anh ấy đối xử tốt với mình như vậy, nghĩa là tình cảm đã thật lòng. Và thế là họ buông bỏ sự dè dặt, chia sẻ hết mọi tâm tư, dốc lòng chăm sóc, đôi khi còn chủ động cho đi cả những điều thiêng liêng chỉ nên dành cho người chồng chân chính. Nhưng bạn biết không, đàn ông tuy yêu bằng cảm xúc, nhưng lại kiềm định giá trị bằng sự thử thách. Khi bạn quá nhanh trao đi tất cả, họ sẽ cảm thấy không cần cố gắng nữa. Mối quan hệ lúc này không còn là sự chinh phục mà trở thành điều có sẵn, và từ đó cảm giác hứng thú dần vơi đi. Vì vậy, dù đang say trong mật ngọt, bạn vẫn cần giữ cho mình một cốt lõi kiên định. Hãy yêu bằng tất cả sự dịu dàng, nhưng cũng giữ vững ranh giới đạo đức. Đừng dễ dãi trong lời nói hay hành động, đặc biệt là khi bạn chưa chắc chắn về cam kết của anh ấy. Một người đàn ông nghiêm túc sẽ càng trân trọng bạn hơn nếu bạn biết giữ gìn. Hãy để tình yêu là hành trình cả hai cùng vun đắp, chứ không phải là cuộc đua mà bạn phải hy sinh trước để được yêu lại sau. Sự ngọt ngào chỉ thật sự có ý nghĩa nếu nó được nuôi dưỡng bởi sự tôn trọng lẫn nhau. Nếu bạn giữ được phẩm hạnh trong lúc cảm xúc dâng cao, bạn không chỉ giữ được trái tim người đàn ông, mà còn giữ được nhân cách của chính mình. 4. Giai đoạn chững lại. Khi người đàn ông bắt đầu nhìn lại mối quan hệ. Anh ấy không còn nhắn tin mỗi sáng, những cuộc hẹn thưa dần. Bạn hoảng loạn. Nhưng người phụ nữ hiểu chuyện sẽ biết. Đây không phải là dấu hiệu kết thúc, mà là giai đoạn tự soi lại lòng mình của cả hai người. Sau những tháng ngày ngọt ngào và gần gũi, tình yêu bước sang một khúc quanh khác, giai đoạn lắng lại. Với đàn ông, đây là lúc họ không còn bị chi phối bởi cảm xúc sụp sôi nữa, mà bắt đầu quay trở lại với công việc, trách nhiệm và những suy nghĩ nghiêm túc về tương lai. Phụ nữ thường dễ hoảng hốt khi thấy đàn ông thay đổi. Sự im lặng bất chợt, những buổi hẹn bị hủy hoặc những phản hồi nhạt dần dễ khiến họ nghĩ anh ấy đã hết yêu mình. Nhưng thực ra, đàn ông chỉ đang bước vào giai đoạn cần lùi lại một chút để kiểm chứng chính cảm xúc của họ. Điều này không có nghĩa là họ rút lui, mà là họ cần thời gian để xác định xem mối quan hệ này có xứng đáng để gắn bó lâu dài không. Đây cũng là giai đoạn thử thách sự kiên định của người phụ nữ. Nếu bạn phản ứng bằng trách móc, đòi hỏi, khóc lóc, bạn đang vô tình khiến anh ấy cảm thấy thêm áp lực và muốn xa cách hơn. Nhưng nếu bạn hiểu, lặng lẽ tạo khoảng không cho cả hai suy nghĩ, tiếp tục sống tử tế, có nguyên tắc và giữ giá trị của mình, thì chính sự trưởng thành ấy sẽ khiến đàn ông nhận ra bạn là người phụ nữ mà họ không muốn đánh mất. Hạnh phúc bền vững không đến từ việc níu kéo cảm xúc nhất thời, mà là từ khả năng đứng vững khi sóng gió nhỏ xuất hiện. Trong những lúc người đàn ông cần không gian,
bạn cũng nên trở về với nội tâm mình, chăm sóc sức khỏe, nuôi dưỡng tâm hồn, sống đạo đức, để nếu anh ấy quay lại, bạn vẫn là chính bạn, và nếu anh ấy ra đi, bạn vẫn không đánh mất mình. Tình yêu chân chính không sợ thử thách, chỉ sợ một người yêu quá nhiều, còn người kia chưa đủ trưởng thành để giữ. 5. Giai đoạn quyết định. Khi người đàn ông âm thầm chọn, giữ hay rời. Không có lời báo trước, không có hồi chuông cảnh báo. Một ngày nào đó, anh ấy sẽ âm thầm đưa ra quyết định, tiếp tục bước cùng bạn, hoặc lặng lẽ rời đi. Và lựa chọn đó, phần lớn không đến từ cảm xúc, mà đến từ giá trị bạn thể hiện trong suốt hành trình yêu. Đây là giai đoạn then chốt, nơi người đàn ông, sau khi trải qua đủ đầy cung bậc cảm xúc, sẽ lùi về nội tâm để đánh giá lại toàn bộ mối quan hệ. Không còn mù quáng bởi ngoại hình, không còn say đắm bởi những lần hẹn hò. Đây là lúc họ tự hỏi, liệu cô ấy có phù hợp làm người đồng hành lâu dài? Cô ấy có thực sự khiến mình trưởng thành hơn, hay chỉ là cảm xúc thoáng qua? Phụ nữ khôn ngoan cần hiểu rằng, đàn ông không chọn người phụ nữ làm vợ chỉ vì yêu, mà còn vì tôn trọng. Sự kính trọng ấy không đến từ sự phục tùng hay chiều chuộng, mà đến từ cách bạn sống có phẩm chất, có bản lĩnh, có đạo đức và có lòng tự trọng. Nếu trong suốt hành trình yêu, bạn biết giữ giá trị của mình, không kiểm soát, không lụy tình, không đánh mất bản thân để làm hài lòng ai đó, thì đến giai đoạn này, người đàn ông sẽ cảm thấy bạn là một bến đỗ an toàn, xứng đáng để gắn bó. Ngược lại, nếu bạn quá lệ thuộc cảm xúc, dễ dãi trong giới hạn đạo đức, hoặc sẵn sàng đánh đổi chính mình để giữ lấy một tình yêu mù quáng, thì dù anh ấy từng say đắm bạn thế nào, cuối cùng anh ấy cũng sẽ chọn cách rời đi. Không vì hết yêu, mà vì không còn tin vào tương lai chung. Và bạn biết không, một người đàn ông đàng hoàng sẽ không ra đi trong ồn ào. Họ sẽ rút lui trong im lặng, vì họ hiểu bạn không cần một lời chia tay, mà cần học lại cách yêu chính mình. Tình yêu trưởng thành không phải là giữ được ai đó bên mình, mà là giữ được phẩm hạnh ngay cả khi người đó quay lưng. Và nếu họ quay lại, đó là vì bạn xứng đáng, không phải vì bạn van xin. 6. Giai đoạn cam kết. Khi người đàn ông chọn ở lại, không phải vì nghĩa vụ mà vì tin tưởng. Đàn ông chỉ thật sự gắn bó khi trong lòng họ tìm thấy sự yên bình. Và người phụ nữ khiến họ yên tâm dừng chân, không phải người đẹp nhất, mà là người sống có đạo, có phẩm, có lòng. Nếu vượt qua được 5 giai đoạn trước mà vẫn còn bên nhau, thì cả hai đã bước vào giai đoạn cam kết, nơi tình yêu không còn là cảm xúc nhất thời, mà trở thành một phần quan trọng của cuộc sống. Với đàn ông, cam kết không phải là lời hứa được thốt ra giữa lúc cảm xúc dâng cao, mà là một sự chọn lựa có trách nhiệm sau khi đã hiểu rõ bạn là ai. Họ sẽ không chỉ yêu bạn, mà còn tin tưởng, tôn trọng và sẵn sàng bảo vệ bạn khỏi những sóng gió cuộc đời. Và bạn biết không, chỉ khi họ cảm thấy bạn xứng đáng để trở thành người phụ nữ bên cạnh mình suốt chặng đường dài, họ mới thực sự muốn xây dựng tổ ấm. Tuy nhiên, cam kết thật sự chỉ xuất hiện khi cả hai cùng trưởng thành, không chỉ yêu nhau, mà còn biết chăm sóc, tha thứ và cùng nhau gìn giữ đạo lý sống chung. Một người đàn ông càng bản lĩnh, càng nghiêm túc với đời sống gia đình, sẽ không chọn người phụ nữ làm vợ chỉ vì đam mê, mà vì tâm tính của cô ấy có thể nuôi dưỡng sự bình an cho mái ấm. Đây cũng là giai đoạn mà người phụ nữ cần sống vững vàng hơn bao giờ hết. Không chủ quan, không ngạo mạn vì được yêu, mà ngược lại, càng sống khiêm nhường, tử tế, dịu dàng và biết vun vén cuộc sống chung bằng tình thương có đạo đức. Bởi tình yêu không bền vì người ta hợp nhau ở lúc bắt đầu, mà vì cả hai biết giữ đạo trong từng ngày ở bên nhau. Và nếu bạn hỏi, làm sao để biết anh ấy thật sự cam kết, thì hãy nhìn xem anh ấy có còn giữ lời sau những năm tháng trôi qua, và quan trọng hơn, bạn có còn là người phụ nữ khiến anh muốn giữ đạo làm chồng, làm cha hay không? Tình yêu không phải là một đoạn phim ngắn với cao trào và hồi kết rõ ràng. Nó là một hành trình, một chuỗi giai đoạn mà cả người đàn ông và người phụ nữ đều phải đi qua bằng sự trưởng thành, kiên nhẫn và lòng thiện lương. Hiểu được tâm lý đàn ông qua 6 giai đoạn yêu không phải để bạn trở nên khôn khéo trong việc điều khiển cảm xúc của họ, mà là để bạn biết cách giữ được mình trong mọi hoàn cảnh, để bạn không còn quá hoang mang khi họ im lặng, không còn vội vã khi họ đắm đuối, và cũng không gục ngã khi họ rút lui. Bởi bạn biết rằng, tình yêu thật sự không nằm ở việc ai đó đến hay đi,
mà là ở cách bạn tự gìn giữ giá trị của chính mình. Một người phụ nữ có tu dưỡng, sống hiền hậu, đạo đức và tin vào nhân quả sẽ không bao giờ vì một người đàn ông mà đánh mất phẩm hạnh. Ngược lại, chính nhờ khí chất ấy mà cô trở thành người không thể thay thế trong tâm trí của người đàn ông nào đã từng bước qua cuộc đời cô. Khi bạn sống có đạo, có nhân, người cần giữ sẽ ở lại, người không xứng đáng sẽ tự khắc rời đi. Và cuối cùng, tôi muốn hỏi bạn một điều, không phải về anh ấy mà là về chính bạn. Bạn đã từng thật sự yêu mình đúng cách trước khi mong ai đó yêu bạn trọn vẹn chưa? Bạn thân mến, yêu là một chuyện, cưới lại là chuyện khác. Có người yêu bạn tha thiết nhưng lại không đủ bản lĩnh để làm chồng. Và cũng có người chẳng nói lời ngọt ngào nhưng luôn âm thầm xây cho bạn một mái nhà. Sau khi bạn hiểu được 6 giai đoạn tâm lý đàn ông khi yêu, bạn sẽ thấy rõ rằng tình yêu chưa bao giờ là thứ đủ để xây nên một cuộc hôn nhân bền vững. Bởi yêu có thể bắt đầu từ ánh mắt, lời nói hay một phút rung động nhất thời. Nhưng để làm chồng, người đàn ông phải đi qua quá trình chín muồi của nhận thức, trách nhiệm và đạo đức. Rất nhiều phụ nữ nhầm lẫn khi cho rằng miễn là anh ấy yêu mình đủ, mọi thứ sẽ ổn. Nhưng yêu không phải là phép màu xóa đi sự ích kỷ, nóng giận hoặc lối sống vô trách nhiệm. Ngược lại, tình yêu chỉ là điểm xuất phát, còn hôn nhân cần bản lĩnh và sự trưởng thành thực sự từ cả hai phía. Và để không phải đau lòng giữa cuộc hôn nhân tưởng như hạnh phúc, điều bạn cần làm không phải là níu giữ, mà là quan sát thật kỹ. Người đàn ông đang ở bên cạnh bạn, có thật sự sẵn sàng để trở thành người chồng của bạn chưa? Hãy cùng tôi nhìn lại 7 dấu hiệu quan trọng nhất cho thấy anh ấy đã đủ trưởng thành để không chỉ yêu, mà còn biết giữ gìn, che chở và cùng bạn xây dựng một mái ấm đúng nghĩa. 1. Anh ấy biết chịu trách nhiệm, chứ không đổ lỗi. Người đàn ông sẵn sàng làm chồng không phải là người không bao giờ sai, mà là người dám sửa sai mà không cần bạn phải khóc. Trong hành trình tình yêu, ai cũng sẽ có lúc cư xử chưa đúng, lỡ lời, nóng giận hoặc sơ suất. Nhưng điều quan trọng không nằm ở chỗ sai, mà nằm ở cách một người phản ứng với lỗi lầm của chính mình. Người đàn ông trưởng thành, khi yêu thật sự và muốn gắn bó lâu dài, sẽ không trốn tránh. Anh ấy không đổ lỗi cho hoàn cảnh, không biện minh bằng anh mệt quá, em hiểu sai rồi, hay anh như vậy là vì yêu em quá. Anh ấy sẽ lắng nghe, nhận sai nếu cần, và đặc biệt là biết hành động để sửa đổi. Không phải bằng lời hứa mơ hồ, mà bằng sự kiên trì trong cách cư xử về sau. Anh ấy biết, mối quan hệ là sự cộng hưởng, không phải một cuộc chiến hơn thua. Và để đi cùng nhau thì phải cùng sửa, cùng lắng nghe, cùng xây dựng, chứ không phải chỉ một người luôn bao dung, còn người kia luôn cho mình quyền bốc đồng. Bạn hãy để ý những lúc xảy ra mâu thuẫn. Nếu anh ấy tìm cách hiểu bạn thay vì chỉ bảo vệ cái tôi của mình, nếu anh ấy không lặng im rút lui mà chọn đối thoại, thì đó là dấu hiệu đầu tiên cho thấy anh ấy đang thật sự nghiêm túc với mối quan hệ này. Hôn nhân không đòi hỏi sự hoàn hảo, mà đòi hỏi hai người biết chịu trách nhiệm với nhau, nhất là trong những lúc không vừa ý. 2. Anh ấy đặt bạn vào trong những kế hoạch dài hạn. Một người yêu bạn ở hiện tại có thể là cảm xúc, nhưng nếu anh ấy đặt bạn trong tương lai của mình, đó là quyết định. Khi đàn ông chưa sẵn sàng, họ thường chỉ nói về hôm nay. Họ nói lời yêu, đưa bạn đi chơi, hứa hẹn rằng cứ sống hết mình, tới đâu tính tới đó. Nhưng một người đàn ông đang nghĩ đến chuyện lập gia đình với bạn thì sẽ khác. Anh ấy nhìn xa hơn cả hiện tại, và trong bức tranh ấy, bạn luôn có mặt. Bạn sẽ bắt đầu nghe thấy anh ấy chia sẻ về mục tiêu tài chính, công việc ổn định, định hướng nhà ở, nơi sinh sống, hoặc cách nuôi dạy con cái. Anh ấy không né tránh chủ đề tương lai. Ngược lại, anh ấy muốn bạn cùng bàn bạc, cùng dự định, và thậm chí để bạn góp ý, vì bạn là một phần trong kế hoạch đời sống của anh ấy. Quan trọng hơn, lời nói ấy đi cùng hành động. Anh ấy tiết kiệm dần, không tiêu xài phung phí. Anh ấy biết từ chối những cuộc vui vô nghĩa để dành thời gian cho những điều thiết thực. Anh ấy chủ động dẫn bạn về gặp gia đình, muốn bạn hiểu thêm về gốc rễ của nhau. Tất cả những điều ấy đều không cần quá khoa trương, nhưng đủ để bạn cảm nhận. Anh ấy đang nghiêm túc xây một mái nhà, chứ không chỉ dạo chơi trong một căn phòng tạm bợ của cảm xúc. Tình yêu có thể là hôm nay, nhưng người đàn ông sẵn sàng làm chồng sẽ luôn nghĩ cho bạn của ngày mai. 3. Anh ấy tôn trọng những nguyên tắc sống của bạn. Yêu là sự hấp dẫn, nhưng hôn nhân cần sự tôn trọng. Một người đàn ông yêu bạn thật sự
sẽ không cười nhạo điều thiêng liêng mà bạn gìn giữ. Tôn trọng không chỉ là nhường nhịn trong lời nói, mà còn là tôn trọng giá trị sống và đức tin của người phụ nữ. Trong tình yêu, rất nhiều người đàn ông dễ dàng bày tỏ sự quan tâm, chiều chuộng, thậm chí hy sinh thời gian cho bạn. Nhưng khi bước vào cuộc sống nghiêm túc, điều bạn cần quan sát sâu hơn là anh ấy có chấp nhận những điều thuộc về căn cốt của bạn không? Nếu bạn tin vào nhân quả, anh ấy có trân trọng điều đó, hay luôn cho rằng đó là mê tín? Nếu bạn giữ sự tiết hạnh, anh ấy có xem đó là quý giá, hay chê bạn cổ hủ? Nếu bạn có nguyên tắc sống đạo đức, không dễ dãi trong chuyện yêu đương, anh ấy có kiên nhẫn với giới hạn ấy, hay âm thầm gây áp lực? Một người đàn ông đủ tư cách làm chồng sẽ không ép bạn thay đổi bản chất để vừa với mong muốn nhất thời của anh ta. Ngược lại, anh ấy sẽ nâng niu bạn vì những điều bạn kiên trì giữ gìn. Anh ấy hiểu, người phụ nữ sống có đạo lý, chính là nền móng cho một gia đình vững vàng về sau. Tình yêu mà thiếu sự tôn trọng sẽ dễ trở thành gánh nặng. Nhưng hôn nhân nếu thiếu tôn trọng sẽ là bi kịch. Vậy nên nếu hôm nay bạn phải gồng mình diễn để được yêu, thì mai này bạn sẽ phải hy sinh chính mình để duy trì một cuộc sống giả tạo. Đừng bao giờ để điều đó xảy ra. Người đàn ông sẵn sàng làm chồng là người biết tôn trọng cách bạn sống, ngay cả khi anh ấy không sống giống bạn. 4. Anh ấy biết kiểm soát cảm xúc, đặc biệt là khi giận dữ. Bạn không cần một người đàn ông luôn cười nói dịu dàng, mà cần một người vẫn giữ đạo đức khi tức giận. Ai cũng có lúc nóng nảy, nhưng sự khác biệt giữa một người trưởng thành và một người non nớt nằm ở cách họ kiểm soát bản thân khi cảm xúc lên cao. Bạn có thể để ý, khi tranh cãi, anh ấy có la hét, đập phá, xúc phạm bạn không? Khi bất đồng, anh ấy có dùng im lặng để trừng phạt? Hay tệ hơn, có khi nào anh ấy ra tay với bạn, dù chỉ một lần? Nếu có, xin bạn đừng ngụy biện cho anh ấy bằng câu anh ấy nóng tính nhưng yêu mình. Vì người thật sự yêu bạn sẽ không bao giờ biện minh cho hành vi tổn thương. Sự tức giận không thể là cái cớ để làm bạn đau. Người đàn ông sẵn sàng bước vào vai trò người chồng là người hiểu rõ, kiềm chế bản thân là một phần của sự tử tế. Bạn hãy quan sát những cơn giận nhỏ, vì nó chính là mầm mống của bạo lực tinh thần và sau này có thể là bạo lực thể xác. Đừng chờ đến lúc bị tổn thương rồi mới hỏi, liệu anh ấy có thể thay đổi không? Hãy tỉnh táo trước. Vì người đàn ông biết điều khiển cơn giận là người có khả năng gìn giữ mái ấm, không phá nát nó trong những phút yếu lòng. Người làm chồng không chỉ yêu vợ khi vui vẻ, mà còn biết giữ lời, giữ tâm, giữ tay ngay cả khi giận dữ. 5. Anh ấy biết gìn giữ mối quan hệ, chứ không sống theo cảm xúc nhất thời. Tình yêu thật sự không nằm ở những lúc lãng mạn, mà ở cách người ta giữ lấy nhau trong những lúc nhạt dần. Bạn có để ý không? Rất nhiều người đàn ông yêu bạn hết mình lúc mới quen, hứa hẹn đủ điều khi còn say đắm, nhưng rồi, chỉ cần một giai đoạn khó khăn, họ rút lui. Không lời chia tay, không giải thích, chỉ còn lại bạn với những câu hỏi dở dang trong lòng. Đó là dấu hiệu rõ ràng của một người yêu bằng cảm xúc, chứ chưa biết gìn giữ tình yêu bằng trách nhiệm. Một người đàn ông sẵn sàng làm chồng sẽ không biến mất mỗi khi mối quan hệ gặp thử thách. Anh ấy hiểu rằng tình yêu nào cũng có lúc thăng trầm. Nhưng thay vì rút lui, anh ấy sẽ chọn cùng bạn điều chỉnh, hàn gắn và vun đắp lại mối liên kết. Không bằng những lời hoa mỹ, mà bằng hành động nhỏ, lắng nghe, thấu hiểu, chịu khó thay đổi. Vì anh ấy muốn mối quan hệ này sống tiếp, không chết đi theo cảm xúc nhất thời. Anh ấy cũng không để bạn một mình xử lý mọi thứ. Khi bạn buồn, anh ấy không nói thôi, em suy nghĩ tích cực lên, mà là ở lại, ngồi cùng, chia sẻ, nâng đỡ. Khi bạn có khó khăn tài chính, tâm lý hay gia đình, anh ấy không lảng tránh, mà biết tìm giải pháp. Đây chính là người đàn ông có sự bền vững nội tâm, không dao động chỉ vì tình cảm có lúc nguội đi. Bởi người yêu bạn thật sự không phải là người nói, anh sẽ luôn bên em, mà là người vẫn chọn ở lại khi không còn dễ dàng như lúc đầu. 6. Anh ấy không xem bạn là người phục vụ trong tương lai. Muốn làm chồng, anh ấy phải là người đồng hành, không phải người chỉ biết ra lệnh trong căn bếp và phòng khách. Nhiều phụ nữ lầm tưởng rằng nếu mình giỏi việc nhà, chịu đựng tốt, đảm đang, thì sẽ được đàn ông trân trọng và muốn cưới. Nhưng thực tế, đàn ông chỉ thật sự muốn cưới người phụ nữ mà họ xem là bạn đồng hành, chứ không phải là người phục vụ suốt đời. Hãy quan sát, anh ấy có để bạn một mình gồng gánh mọi thứ, trong khi bản thân thì ngồi chờ đợi. Anh ấy có nghĩ rằng
việc nhà là việc của phụ nữ. Anh ấy có xem sự chăm sóc của bạn là điều đương nhiên phải có. Một người đàn ông xứng đáng để làm chồng sẽ không đổ hết gánh nặng lên vai bạn. Anh ấy hiểu rằng xây dựng gia đình là trách nhiệm của cả hai. Không ai gánh vác một mình. Anh ấy sẵn sàng rửa chén, nấu cơm, chăm con, lo toan, không vì bị sai mà vì tự nguyện. Vì anh ấy không muốn bạn là người hy sinh, mà muốn bạn được sống đủ đầy và bình an bên cạnh anh ấy. Người đàn ông có tư duy gia trưởng sẽ khiến hôn nhân trở thành gánh nặng, chứ không phải nơi nương tựa. Nếu hôm nay anh ấy yêu bạn mà đã đòi hỏi quá nhiều, xem nhẹ cảm xúc và sức lực của bạn, thì ngày mai anh ấy sẽ là người khiến bạn vừa mệt, vừa cô đơn ngay trong chính mái nhà của mình. Hôn nhân không phải là phân chia vai trò, mà là chia sẻ trách nhiệm. Và người chồng tốt là người biết cùng bạn làm, chứ không chỉ ngồi chờ bạn phục vụ. 7. Anh ấy khiến bạn trở thành phiên bản tốt hơn, chứ không đánh mất chính mình. Người đàn ông phù hợp không làm bạn mờ nhạt đi để vừa với đời anh ta, mà khiến bạn rạng rỡ hơn vì chính con đường bạn chọn. Một trong những dấu hiệu sâu sắc nhất cho thấy người đàn ông sẵn sàng làm chồng chính là việc anh ấy giúp bạn phát triển bản thân mà không làm bạn đánh mất gốc rễ đạo đức và giá trị sống. Trong một mối quan hệ lành mạnh, bạn không cần từ bỏ đức tin, không cần thay đổi bản tính hiền lành hay sự dịu dàng của mình để theo kịp người kia. Trái lại, bạn được là chính mình và chính điều đó khiến anh ấy yêu bạn hơn. Anh ấy không phán xét nếu bạn thích sống giản dị, thích đọc sách, thích đi chùa lễ Phật hay giữ nguyên tắc sống đoan chính. Ngược lại, anh ấy tôn trọng, ủng hộ và thậm chí còn học hỏi từ bạn. Bạn không phải diễn để vừa mắt anh ấy. Bạn không cần đánh đổi phẩm hạnh để có được tình yêu. Và bạn không bị dẫn dụ vào lối sống buông thả, ích kỷ hay thực dụng chỉ vì muốn giữ một người đàn ông bên mình. Người chồng tốt sẽ giúp bạn giữ được chính mình, chứ không phải đánh mất bản sắc vì anh ta. Khi bạn ở bên anh ấy, bạn thấy mình sống tử tế hơn, nhẹ nhàng hơn, có định hướng rõ ràng hơn và đặc biệt là bình an hơn. Đó là dấu hiệu rõ ràng nhất. Tình yêu ấy có thể được chuyển hóa thành một mái ấm lâu dài. Một người đàn ông yêu bạn chưa chắc đã giúp bạn trưởng thành, nhưng người sẵn sàng làm chồng sẽ khiến bạn trở nên tốt hơn từng ngày. Hãy nhớ rằng, tình yêu là một đóa hoa đẹp, nhưng hôn nhân là cả một khu vườn cần được vun trồng. Và để bắt đầu hành trình đó, bạn không chỉ cần tình cảm, mà còn cần sự tỉnh táo, trí tuệ và lòng tự trọng. Người đàn ông sẵn sàng làm chồng không phải là người hoàn hảo, cũng không cần phải giàu có hay nói lời ngọt ngào mỗi ngày, mà là người có đạo đức, có trách nhiệm, biết tôn trọng và nâng đỡ bạn để cùng bạn xây dựng một gia đình đúng nghĩa. Một người như thế sẽ không khiến bạn tổn thương trong cơn giận, không rời bỏ bạn trong lúc mệt mỏi và không coi bạn là người phục vụ cho những kỳ vọng của anh ta. Nếu bạn đã và đang yêu, hãy nhìn lại người đàn ông bên cạnh bạn có những dấu hiệu ấy không? Và quan trọng hơn, anh ấy khiến bạn sống tốt hơn, hay bạn đang phải đánh đổi chính mình để giữ anh ấy lại? Gieo yêu thương bằng lòng hiền hậu, thì tự khắc phước duyên sẽ đưa người xứng đáng đến bên bạn. Bạn không cần vội chọn ai làm chồng, nhưng nhất định phải học cách sống sao cho xứng đáng làm người vợ. Một người vợ có tâm, có đạo và có giá trị từ nội tâm. Vậy theo bạn, đâu là điều không thể thiếu ở một người đàn ông khi bước vào hôn nhân? Hãy chia sẻ bên dưới để chúng ta cùng nhau chiêm nghiệm sâu hơn về một tình yêu đúng nghĩa. Quý vị thân mến, trong cuộc sống, có những lúc sự tử tế còn giá trị hơn cả trí thông minh. Nếu thông minh là một món quà trời ban, thì tử tế lại là một lựa chọn mà mỗi người có thể tự quyết định. Đó chính là ánh sáng tích cực tỏa ra từ tâm hồn. Tiếu Đàm Nhân Sinh mong rằng tất cả chúng ta đều hướng về những điều tốt đẹp, luôn giữ vững lòng nhân ái và đối xử chân thành với những người xung quanh. Đến đây, chương trình xin phép khép lại. Kính chúc quý vị cùng gia đình luôn bình an và hạnh phúc. Hy vọng rằng những chia sẻ hôm nay đã mang đến cho quý vị những góc nhìn hữu ích và đáng suy ngẫm. Nếu quý vị thấy video này ý nghĩa, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng Tiếu Đàm Nhân Sinh. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.